Mình rất là ấn tượng là cái sự đông đúc của rất nhiều diễn giả, đặc biệt là tới từ diễn giả trên toàn cầu nè, nghĩa là thấy được rất là nhiều diễn giả rất là chất lượng, cho mình hiểu được hơn về những cái khái niệm làm sao là lãnh đạo hoặc là làm sao để trở thành một coach giỏi. Mình rất là biết ơn những cái nội dung mà các cái diễn giả chia sẻ trong sáng hôm nay. Ấn tượng nhất đối với mình đó là chất lượng của các speaker tham gia vào ngày hôm nay, bởi vì là mỗi một cái vị diễn giả thì là đều mang đến một cái cách tiếp cận rất là khác về cái leadership, và nhất là mình ấn tượng với các vị diễn giả trẻ, bởi vì là các bạn cho mình cái cảm nhận là các bạn giữ được cái nền văn hóa Việt Nam, mà các bạn có một cái nền tảng văn hóa ở nước ngoài. Có thể là các bạn làm việc, các bạn sống ở nước ngoài như thế nào đó, nhưng mà các bạn dung hòa được rất là tốt, và cái mindset của các bạn rất là open, và mình cực kỳ là ấn tượng và mình học được rất là nhiều từ các bạn.